Trong các tập này, hãy cùng lắng nghe những trải nghiệm thú vị về Hồng Kông, từ nền văn hóa pha trộn mới, cũ, nền ẩm thực đa dạng, hay nhiếp ảnh, điện ảnh và nghệ thuật nói chung. Hãy subscribe tất cả các kênh của Vietcetera vì còn nhiều thứ khác đang chờ bạn. You're listening to a podcast series from Vietcetera Production. Xin chào mừng các bạn đến với Have a Sip. Đây là một chương trình mà Thùy Minh mời những khách mời là những người mình rất là trân quý, những nhân vật quan trọng trong ngành sáng tạo. Đặc biệt là khi họ đến đây thì mình mời nhau một cốc nước và mình trò chuyện. Thì mình cũng nghe những cái comment nói là đôi khi chương trình hơi ề à, nhưng mà thực ra đúng cái chữ ề à đấy rất là đúng về cái tâm thế của những cái cuộc trò chuyện. Bởi vì chúng ta có thời gian này, chúng ta có nước uống này, thì tại sao chúng ta không ề à một chút xíu. Chào mừng Cao Trung Hiếu, một người quá quen đến với Have a Sip. Chào Thùy Minh. Thì Hiếu với Thùy Minh thì cũng quá quen nhau rồi. Hôm nay được ngồi trò chuyện với Thùy Minh buổi sáng như này thì đúng rồi, bây giờ mình cũng đang chuẩn bị tâm lý rất là ề à thôi. Đúng rồi. Mình phải nói một cái gì đó mà rất là chậm rãi thì mình sẽ ra được những cái câu chuyện, nhưng mà thật sự là rất là bất ngờ vì thì mình đưa Hiếu đến một cái không gian này uống cà phê và ngồi nói chuyện với bao nhiêu camera xung quanh. Thì mình cũng không biết là mình sẽ nói được bao nhiêu phần trăm câu chuyện. Đầu tiên là chúc mừng Veston Concert. Hôm nay và cái thời điểm thì mình nghĩ là khi mà các bạn xem thì đã lên hơi muộn một chút xíu. Những cái thời điểm mà chúng tôi quay hình này đang là đúng một tuần đó từ Veston Concert của ca sĩ Hành Tuấn diễn ra tại Đà Lạt 2 đêm. Cái cảm xúc của Hiếu ở thời điểm hiện tại như thế nào? Vẫn chưa có đáp được. Bởi vì vẫn ở Đà Lạt. Vẫn còn rất là nhiều những cái hình ảnh ở Đà Lạt nó hiện trong đầu. Bởi vì Hiếu làm cái sân khấu nhiều lắm rồi. Trong nhiều năm mình làm về cái vị trí đạo diễn sân khấu thì chưa bao giờ mình có một cái sân khấu mà mình đã tốn nhiều công sức và nhiều thời gian, và nó trải qua quá nhiều cái cảm xúc. Một năm Covid như tụi mình thấy, và cuối cùng là tụi mình đã làm được. Và mình nhớ nó không phải là vì một cái gì đó sáng tạo khủng khiếp hay là một cái tác phẩm nào đó mà nó đáng để mà ghi nhớ so với những tác phẩm khác. Nhưng mà cái The Veston Concert là nó không biết thì mình có biết không, và ngay khi mà cái khoảnh khắc cuối cùng khi Tuấn gọi mọi người ekip lên sân khấu thì cái thằng đạo diễn sân khấu nó khóc. mình ít khi khóc trong những cái show lúc mà mình chỉ đạo, nhưng mà lúc đó là mình đã khóc. Mình khóc vì mình nghĩ lại một cái hành trình, và dĩ nhiên là một cái hành trình qua thì như mình nói rất là nhiều, cái sáng tạo, cái hành trình mới là cái quan trọng, và mình cảm thấy là mình hạnh phúc với cái hành trình đó. Và mình đã khóc. Thì bây giờ đúng một tuần là hôm nay là ngày thứ sáu tuần trước là diễn ra đêm nhạc, và bây giờ tự nhiên thì mình gợi lại, mình nhớ ngay tất cả những cái thời khắc mà chờ đến cái đêm diễn mở màn. Sướng lắm. Khi mà Hiếu nói là hành trình quan trọng, một năm, tức là thì mình được biết là concert này bị rời đến 3 lần đúng không? Cái lần diễn ra là lần thứ 3. Khi mà rời về mặt kỹ thuật mà nói mỗi cái lần rời như vậy thì có thể là với khán giả họ sẽ phải làm những việc như phải đặt lại vé máy bay này, tại vì lại giả sử như ở thành phố Hồ Chí Minh thì thôi chúng ta tạm lùi đúng không, lại còn ở xa nữa, nên là vé máy bay này, khách sạn, đấy là cái phía khán giả mình nhìn thấy. Còn phía ban tổ chức, một cái show mà khi nó bị rời lại thì nó hay bị những cái gì nó liên quan. Thực ra để dời một cái show nếu như một cái show thông thường mà dời thì cũng không thành vấn đề gì. Trong những cái hợp đồng với nhau về những cái partner hay những cái supplier thì mình cũng có những hợp đồng về điều kiện, về cái điều mà mình không thể control được, ví dụ như là thiên tai, lũ lụt hay là những cái dịch bệnh chẳng hạn, thì mình cũng sẽ không ảnh hưởng về cái chuyện là mình sẽ phải tốn kém về chi phí bỏ ra hay như thế nào. Nhưng mà nó khủng khiếp ở chỗ thì mình không hình dung. Cái show này nó có một cái sân khấu nó khá là đặc biệt, và để phải làm cái sân khấu đó thì phải có một cái sự quyết định bắt tay vào làm sân khấu trước khoảng 45 ngày. Wow, ok. Vì vậy thì mình quyết định làm show vào Noel tháng 12. Thì đầu tháng 11 mình phải là quyết định là show phải diễn ra vào Noel thì ekip mới bắt đầu sản xuất kịp. Rồi. Vậy thì bây giờ cái dịch bệnh nó cứ như vậy, đùng một cái là dịch bệnh đến thì mình phải plan cho nó đến 1 tháng rưỡi. Rồi. Và một tháng rưỡi thì mình cũng không biết trước được là nó sẽ xảy ra chuyện gì nữa. Bây giờ thì mình đã hiểu cái lời phàn nàn của giám đốc sản xuất cho chương trình này. Tức là họ nói rằng là
đạo diễn Cao Trung Hiếu bày vẽ một cái sân khấu quá khủng khiếp đi. Có phải cái loa đấy là 10 tấn à, đúng không? Nó nặng gần 10 tấn. 10 tấn và phải đưa đến, phải bằng cần cầu các thứ đấy đúng không? Đúng rồi, nhiều cái phương tiện để phải đưa đến. Hiếu không chỉ khóc ở cuối sân khấu, ở dưới hết chương trình đâu mà lúc dỡ sân khấu Hiếu cũng khóc đúng không? Đây cũng là lần đầu tiên mà cái đêm diễn xong vào lúc 2-3 giờ sáng thì ekip có một cái after party, lúc đó ai cũng mệt mỏi. Thì Hiếu tưởng rằng là cái sân khấu được gỡ ra ngay trong đêm rồi. Vì các anh đó làm rất là nhanh, ngay trong đêm là gỡ đi luôn, vì trường học phải để lại cái không gian cho trường. Nhưng mà sáng hôm sau tự nhiên Hiếu ngủ không được, Hiếu giật mình, Hiếu tỉnh dậy vì Hiếu nói nhắn cho ekip: ủa sân khấu còn không? Tại vì mình vẫn tưởng tượng là một cái sự kỳ công như vậy mà mới diễn ra 2 đêm mà mình bây giờ mai mình sẽ mất tiêu cái tác phẩm đó rồi. Thế là Hiếu nhắn may quá, mọi người nói là ra lẹ đi, mọi người đang đem cỗ tới. Thế là lao coi như là chỉ kịp thay bộ đồ và đi lao ra sân khấu luôn, và ra giữa sân trường nắng thì tất cả anh em đang ở đó để chuẩn bị để đợi cậu đến, cậu đi, và Hiếu đã chứng kiến hết tất cả những cái cảnh gỡ sân khấu. Mình ngồi thẫn thờ trên khán đài, mình quay mình chụp lại, rất là đau xót là bởi vì mình thấy là tại sao cái công sức bỏ ra nó nhiều như vậy mà rồi nó cũng qua hết. Thế mình tò mò một chút về sáng tạo. Thế mình cứ tưởng là cái khoảnh khắc mà khiến cho người ta thỏa mãn nhất là lúc nó diễn ra, đúng không? Tức là hành trình đi. Hóa ra là nó còn có cái hậu sáng tạo, tức là mọi thứ rời khỏi mình, đúng không? Rồi. Nhưng mà cái này có bởi vì cái show này nó quá đặc biệt, nó bị di rời, nó diễn ra một cái năm quá đặc biệt, hay là bởi vì cứ mỗi lần mà sân khấu bị dỡ thì Hiếu sẽ đều có một cái sự đau xót đó? Cái sáng tạo trong cái ngành làm về sân khấu biểu diễn ấy, nó khác những ngành nghề sáng tạo khác. Ví dụ như một họa sĩ họ vẽ một bức tranh, hay là nhạc sĩ sáng tác một bài hát thì còn lưu lại, còn để lại rất là lâu. Nhưng với những cái người mà làm về công nghệ biểu diễn á, thì nó chỉ xảy ra tích tắc thôi. Cái sự chuẩn bị nó có thể kéo dài trong nhiều năm hay là nhiều tháng, nhưng đến đêm diễn xong rồi thì nó sẽ phải biến mất tiêu. Những người làm về công nghệ biểu diễn họ không giữ lại được những cái tác phẩm về sân khấu đó. Nó nằm trong ký ức thôi. Cho nên là cái sự đau xót đó, cái sự tiếc nuối đó, nó đến từ cái đặc thù về công việc. Thì Hiếu cũng đã từng nghĩ rất là nhiều về những chuyện này. Làm ai cũng nói, ví dụ như khán giả hay là những người mà nhìn vào họ nói là tại sao không giữ lại những cái khối đó. Mà không phải là muốn giữ lại là giữ. Ví dụ như Hiếu làm VTV True Concert 2 năm, Hiếu làm một cái cây rất là khổng lồ trên sân khấu. Và ngay cả những người trong ban tổ chức cũng nói là cho xin cái cây đó đem về trồng, hay cho xin cái cây đó đem về một cái bãi cỏ họ trồng, nhưng không được. Để phải đem một cái đạo cụ sân khấu vào đến một cái nơi nào khác, chúng ta phải cần rất là nhiều con người và nhiều công sức, nhiều ngày. Và chúng ta phải rã hết tất cả những cái đạo cụ đó ra, và chúng ta lắp ráp lại. Và nó giống như dựng một cái sân khấu mới. Thì những cái việc đó là bất khả thi. Cho nên là cái sự sáng tạo trong cái việc làm sân khấu nó đặc thù như vậy, nó khác. Ok, thế thì mình sẽ phải nói đến một số nhưng mà Hiếu thì làm cái người thì mình đã biết qua nhiều năm. Dù là những sân khấu của Hiếu rất là cồng kềnh, nhưng Hiếu luôn chọn sự cồng kềnh. Hiếu không bao giờ là người mà đúng không? Làm cái bé hơn, vì 10 tấn thì 5 tấn đi, 3 tấn đi, nhưng mà không, nó phải là 10 tấn. Nhưng mà trước khi mình bàn sâu một chút, tại vì mình thấy là đúng là những cái ngành nghề đều có những cái đặc thù rất là khác nhau. Nhưng bằng cách nào đó thì nó luôn cho chúng ta thấy rất rõ những cái nguyên lý về sáng tạo, những cái philosophy, những cái lý thuyết đó. Thì bây giờ quay về cái buổi đầu tiên trước đã, đấy là Hiếu chọn một cái ly cà phê Americano đá không đường. Cái cốc cà phê này, lâu thì mình không hỏi câu này nhá. Cái cốc cà phê này nói gì về bạn? Nó nói rất là nhiều về cái con người, cũng như là quan trọng nhất là cái tuổi tác và sức khỏe. Đúng rồi, không đường. Đến một cái lúc nào đó thì mình phải giảm đường là đương nhiên rồi. Mà tại sao lại cà phê nó loãng, và một cái thứ cà phê nó chỉ có một cái chút hương vị thôi mà nó rất là loãng. Ngày xưa thì mình nghĩ rằng là để cool á là phải uống một ly cà phê sữa đá rất là Sài Gòn, nó một cái màu nâu đậm hay cái gì đó, hoặc là ra Hà Nội là phải là nâu cà phê nâu nóng hay là nâu đá. Một cái hình ảnh rất là cool, đúng không? Nhưng mà đến một cái lúc thì mình thấy là uống cà phê phải đảm bảo cho sức khỏe của mình nữa. Thì mà không chỉ riêng Hiếu đâu, các anh em trong ekip, trong Việt Vision cũng vậy, cũng đã đến một lúc cùng nhau tự nhiên thưởng thức một ly cà phê mà một cái vị cà phê rất là loãng, lạnh và không đường, tự nhiên nó tạo cho mình một cái dư vị nó rất là đúng với cái tuổi của mình. Và mình cảm thấy là
không có cái gì tác động đến cái sự cảm nhận đó hết. Chúng ta không có đường, không có sữa, không có thêm một cái chất xúc tác nào hết, mà nó chỉ là nó còn động là một cái chất của cà phê thôi, và nó len vào trong cái người mình và nó kích cho mình một cái sự tỉnh táo nhất định. Chứ nếu cà phê nhiều quá thì nó sẽ làm ảnh hưởng đến sức khỏe, nhịp tim. Thì khi mà Hiếu uống cái này thì Hiếu cảm thấy nó, thứ nhất là nó đúng là mình ngay cái lúc hiện tại, và cái thứ hai là Hiếu nhớ là ngày xưa là hồi xưa nhà Hiếu, ba mẹ Hiếu làm về cái nghề là cơ khí, thì sáng nào ba cũng hay pha những ly cà phê, pha phin. Thì ba pha một ly cà phê phin thật là đặc để ba uống trước, nhưng sau đó đến mẹ là không có pha một ly cà phê mới mà uống cà phê dảo. Là có nghĩa là khi mà cà phê đổ vô cái phin, một cái nước sôi đầu á, thì nó sẽ chạy ra những cái giọt tinh chất nhất. Thì cho ai cần uống đậm như ba Hiếu cần uống đậm thì uống những cái giọt tinh chất nhất của cà phê đó. Nhưng sau đó là nó dần nó hết cái chất cà phê rồi thì đổ những cái lượt nước sôi sau á, thì nó ra một cái cà phê rất là dảo, gọi là cà phê dảo người miền Nam. Thì Hiếu nhớ hoài những cái vị cà phê đó, bởi vì Hiếu cũng đâu có bao giờ được uống những cái ly cà phê mà nó tinh chất nhất đâu, những cái nước đầu đâu. Và Hiếu nhớ hoài và luôn luôn xin mẹ những cái nước 2, nước 3, nước 4 để mà pha đá vào, bỏ đường vào để uống. Thì nó giống như là một cái món đồ uống rất là tuổi thơ. Mình nhớ lại tất cả những cái hình ảnh kỷ niệm của gia đình mình từ ngày xưa, với những cái ngày mà còn nghèo khó. Câu này hơi xa nhé, nhưng thì mình vẫn muốn hỏi này. Đấy là nếu mình coi cái câu chuyện Hiếu vừa nói nó hơi là một cái ẩn dụ, thì trong cái ngành sáng tạo của Hiếu á, khán giả có phải là người lấy cái tinh chất đầu tiên không? Hay là hỏi xa quá? Hay là nó là ngược lại? Nó là cái câu chuyện lớn hơn về việc là thế khi mình làm một cái gì đó nó rất là thỏa mãn á, thì mình thỏa mãn khán giả hay là mình thỏa mãn mình trước? Mình hỏi câu này rất là nhiều người, nhưng mà quan điểm mỗi người rất là khác nhau về cái lĩnh vực này. Chính xác, cái này là cái mà mình rất là nhiều trăn trở. Bởi vì mình trải qua rất là nhiều năm làm về sáng tạo, thì mình luôn luôn cho rằng là mình phải làm cho mình sung sướng nhất trước, đúng không? Nhưng mà khi mà dấn thân vào cái vị trí đạo diễn sân khấu á, mình không thể làm cho mình sung sướng nhất được. Bởi vì sao? Vì một cái việc mình nghĩ ra á, nếu như không có một cái ekip thật là hùng hậu, không có tiền, không có một cái sự support từ các supplier hay là bạn bè đồng hành của mình không làm được. Cái ý tưởng mình nghĩ ra mình không làm được. Vậy thì cái sự sung sướng của bản thân mình đó, mình phải share đều ra hết tất cả mọi người. Mọi người phải cảm thấy hài lòng, chấp nhận thì mình mới có tác phẩm. Phải thuyết phục được, đúng không? Phải thuyết phục được. Cái đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là nói một cái câu rất là sáo rỗng là chúng ta dành tác phẩm cho khán giả. Nhưng mà thật sự là như vậy. Như mình để ý thấy á, tất cả những cái sân khấu mà Hiếu làm, không phải chỉ riêng cho Hà Anh Tuấn mà tất cả những cái show diễn khác của Hiếu chẳng hạn, Hiếu luôn luôn muốn giấu sân khấu. Mà ngay cả anh em đang set up Hiếu cũng không đến xem. Hiếu không muốn xem, bởi vì Hiếu tin tưởng vào ekip của mình. Hiếu chỉ đến xem ngay những ngày mà gần tổng duyệt. Và ngay cả nó có hình thành như thế nào, nó không đúng ý mình đi nữa thì đó, công sức họ đã bỏ ra hết rồi, và mình phải chấp nhận một cái sân khấu như vậy, và mình điều chỉnh trong những cái phạm vi có thể, và mình giấu nó đến cái lúc khoảnh khắc mở màn. Và đến lúc đó đèn lên hay là cái phông rớt xuống và khán giả vỡ òa với cái sân khấu đó, họ chưa từng thấy mình share tất cả những cái điều này trên social media hay là báo chí. Vậy thì tất cả chúng ta cùng nhìn thấy một cái tác phẩm nó hiện lên như vậy thì nó sung sướng lắm. Sướng đều. Cả hai bên. Lúc đó là mình sẽ nhận được cái sự sung sướng khán giả, và lúc đó mình mới sướng. Chứ không phải là mình thấy trong rehearsal tôi thấy hết rồi, không phải. Ngay cả rehearsal trong những chương trình của Hiếu á, Hiếu cũng không show ra hết tất cả những cái thứ của sân khấu. Và Hiếu muốn tạo sự bất ngờ cho khán giả và cho chính cái người nghệ sĩ. Sân khấu của Hiếu thì rất là đặc biệt. Thì mình cũng là một người bạn rất là thân, và mình cũng theo dõi cái công việc của Hiếu. Bằng cách nào đó, sân khấu của Hiếu luôn có một cái vật thể nó rất là mang tính tượng trưng. Có thể bởi vì cái quá trình Hiếu sáng tạo thì nó đến từ những cái việc rất là bình thường Hiếu quan sát, sau đó Hiếu đẩy lên thành sự tượng trưng. Cái điều này thì mình nghĩ trong sáng tạo cực kỳ quan trọng. Tại mình thỉnh thoảng mình hay sáng tạo một cách xa vời. Tuy nhiên nó vẫn quay về cái chuyện cồng kềnh nhá. Hiếu có nhớ cái lần nào mà khi Hiếu, và mình nói về chuyện thuyết phục nữa, Hiếu có nhớ cái lần nào mà Hiếu nói ra một cái gì đấy và mọi người kiểu không? Hay là tất cả mọi lần? Hầu như là mọi người nói không trước. Bởi vì sao? Bởi vì nó cũng đi từ một cái suy nghĩ của Hiếu rất là nhiều về cái công nghệ biểu diễn.
Bởi vì Việt Nam mình thì dĩ nhiên là mình cái ngành công nghệ biểu diễn của mình đó, nó tùy thuộc rất là nhiều vào các supplier. Họ nhập về cái thiết bị gì, họ nhập về cái đèn như thế nào, cái màn hình LED ra làm sao, cái độ sáng của màn hình LED hoặc là cái đèn Magic LED nó có được bao nhiêu mét vuông, hoàn toàn phụ thuộc vào cái chuyện là mình đang có cái gì. Và dựa trên những cái supplier họ có những cái thiết bị đó thì mình mới xây dựng cái sân khấu theo. Như vậy thì Hiếu đến một lúc Hiếu nghĩ là vậy thì ai cũng sẽ làm giống như ai, bởi vì những cái món ăn nó có nhiêu đó thôi, xào nấu nó. Thì đến một lúc mà Hiếu nhận ra rằng là tại sao mình lại làm sáng tạo mà mình lại chạy theo những cái mẫu số chung đó, thì nó cũng chưa thỏa mãn được cái những tác phẩm của Hiếu. Thì Hiếu nghĩ rằng mình phải tạo ra một cái điều gì đó nó gắn với mình nhất, và mình dùng những cái thiết bị cũng như cái kỹ thuật đó nó chỉ là một cái việc hỗ trợ cho cái tác phẩm của mình thôi. Thì những năm gần đây là Hiếu đã giảm thiểu dùng màn hình LED. Chỉ vì không phải là vì Hiếu chê cái màn hình LED đó, nó cái độ sáng của nó hoặc là những cái vấn đề về kỹ thuật này kia là cũng giống rất là nhiều show, không phải. Bởi vì Hiếu rất là ngại trực tiếp làm visual. Hiếu đã trải qua rất là nhiều năm làm graphic design, từ Hiếu học mỹ thuật công nghiệp trong đại học kiến trúc. Hiếu đã làm visual quá nhiều rồi, design bao nhiêu cái bìa đĩa rồi, làm hình ảnh rồi vẽ vời rồi 2D 3D rồi rất nhiều rồi. Và đến lúc mình làm sân khấu thì mình cũng phải là ngồi, mình cũng có một cái team làm visual, nhưng mà vì ngứa nghề đó mình cũng phải ngồi làm. Ê, cái hoa văn đó mày vẽ chưa được, đưa đây tao vẽ cho, kiểu vậy. Thì mình cảm thấy là tại sao mình quá mệt mỏi với cái chuyện là mình cứ phải trải qua những cái ngày tháng mà mình làm visual như vậy. Thì rất là mệt, mà mỗi bài phải có một cái visual khác nhau. Bài về mùa đông thì phải có visual mùa đông, ví dụ vậy. Thì Hiếu nghĩ rằng là ok, nó cũng là một cái cách để làm về nghệ thuật, làm về show trình diễn, nó rất là đúng, nó tạo cảm xúc với khán giả. Nhưng mà mình phải có một cái cách thể hiện khác đi. Thì Hiếu nghĩ rằng là Hiếu quay về cái cơ bản là những cái máy chiếu. Thì những cái máy chiếu á, nó không có sắc bén, nó không có sáng bằng màn hình LED, nhưng mà nó tạo nên được một cái cảm xúc. Cảm xúc rất là khủng khiếp. Thì cái cảm xúc đó nó bằng những cái ánh sáng lờ mờ mà mình tạo nên được một cái khối mỹ thuật, mình chiếu một cái thứ visual ánh sáng lờ mờ đó lên, thì tự nhiên cái đồ vật của mình á, nó tưởng là nó không có cảm xúc, cuối cùng nó hiện lên một cái linh hồn. Thì Hiếu nghĩ rằng là cái đó là cái quan điểm về sáng tạo của Hiếu, và Hiếu đã thuyết phục được rất là nhiều cái chương trình, không chỉ riêng của chương trình của Vision, là hãy cho tạo ra được một tác phẩm mỹ thuật, và tác phẩm mỹ thuật đó sẽ được trình chiếu, sẽ được chơi ánh sáng, sẽ được làm mọi thứ xung quanh một cái tác phẩm mỹ thuật. Thì đó là kỳ công. Hiếu có nhắc đến tuổi của Hiếu này, nhắc đến hành trình làm nghề của Hiếu này. Thì đấy, như Hiếu cũng vừa giới thiệu là hành trình của Hiếu thực ra trải qua, mình nghĩ cái chức năng về mỹ thuật thì là luôn ở đó, cái thẩm mỹ hay là cái gu thì nó luôn ở đó, nhưng mà cái kỹ năng thì mình phải học, đúng không? Ở cái thời điểm nào mà Hiếu nghĩ là tôi sẽ không thiết kế những cái sản phẩm như kiểu một cái bìa đĩa hay làm một cái chương trình nữa, mà đến một lúc nó là một cái show diễn, nó là sân khấu? Nó liên quan đến âm nhạc rất là nhiều, đúng không? Tại vì Hiếu có một đặc điểm là thì mình cũng nghĩ là trong thị trường đó, một người như Hiếu rất là hiếm. Tại vì là có thể có những người rất là mạnh về hình ảnh, có những người rất là mạnh về nhạc, nhưng có thể Hiếu gần như là một trong những người đúng không, là giỏi cả nhạc lẫn hình, có phải không? Hiếu không giỏi, dùng từ giỏi ghê quá, vì Hiếu chẳng học được cái gì một cái nốt nào về nhạc hết. Nhưng mà chẳng hiểu sao từ nhỏ tới lớn á, cái Hiếu không có thích chơi game. Ngày nhỏ mà ví dụ như những cái năm học cấp 1, cấp 2 mà bắt đầu game rất là nhiều về những cái tiệm game, bạn bè rủ nhau đi chơi game á, thì Hiếu cũng có chơi, nhưng mà Hiếu cũng thấy không có cái gì vui trong cái chuyện đó hết. Và Hiếu chỉ có nghe nhạc thôi. Mà nhạc là từ đâu? Từ những cuốn băng cassette mà chị của mình mua về, của ba của mình mua về, và những cái radio, cái máy radio. Thì Hiếu thấy cái thế giới đó nó đẹp khủng khiếp, và mình giải trí được và mình chơi được với thế giới đó. Và tụi mình không biết từ năm học lớp 3, lớp 4 mà Hiếu đã tạo ra những bảng xếp hạng cho riêng mình. Tập học á, đi về ví dụ có ba cuốn băng cassette nhạc thiếu nhi đi, thì lúc nào cũng là hôm nay nghe hết cả băng đó, thì thấy bài ví dụ như bài Nắng Sân Trường đi, hay quá, cho nó hạng nhất. Top 5 bài hát hay nhất của bài Nắng Sân Trường là mình sản xuất đấy. Thì ví dụ vậy, có nghĩa là nhưng mà Nắng Sân Trường ngày xưa không biết có phải bài thì mình không, nhưng mà rồi sau đó là bài Mẹ Là. Có phải bài anh Đan Trường hát không hay là bài khác? Không, bài khác. Bài mới, bài cũ à? Bài cũ hơn. Ok. Đấy, cái mà mình kính nể ở Hiếu ấy là cái nguồn nhạc xưa ấy,
Tại vì nhạc cái thời của mình khi mình làm về âm nhạc thì mình sẽ biết những cái ca sĩ đương thời, thì thời đó là Đan Trường, Lam Trường. Nhưng anh Đan Trường hát lại bài cũ à? Hay là bài... Là một bài mới tinh. Có 2 bài Nắng Sân Trường. Bài Nắng Sân Trường ngày xưa của Hiếu vintage lắm, hay lắm. Thì Hiếu nói để cho thấy rằng là nó tự nhiên cái âm nhạc và những cái ca khúc á, nó gắn như trong cái người Hiếu, mà nó giống như là một cái bài thơ hay là một cái gì đó, câu ca dao tục ngữ gì đó. Có nghĩa là người ta sẽ luôn nhớ cái điều đó. Và ngay từ hồi cấp 1 mà Hiếu nghe nhạc, Hiếu đã phải là tìm hiểu coi ai sáng tác cái bài đó rồi. Hiếu nghe nhạc mà Hiếu không biết ai viết cái bài hát đó Hiếu rất là khó chịu. Cho nên là Hiếu chẳng học hành gì đó. Về nhà là Hiếu ôm cái radio Hiếu nghe. Hiếu nghe từ chương trình này đến chương trình khác, cứ nghe một cái giới thiệu về tác giả là mình nốt lại. Nhưng sau đó lớn lên thì mình có được một cái cassette, vừa có radio mà vừa có băng cassette luôn. Thế là tiền đi học của mình á, mình chẳng ăn uống gì, chẳng có đi chơi game gì hết, mình mua băng cassette trắng. Thế là mình cứ thu âm lại. Nhưng mà nhân tiện này mình hỏi này, đấy là âm nhạc Việt Nam. Thế còn âm nhạc nước ngoài ở cái thời điểm đó thì Hiếu có nghe không? Ví dụ chương trình này thì các bạn thấy là chúng tôi đồng hành với lại Hong Kong Tourism Board. Âm nhạc Hồng Kông có ảnh hưởng đến Hiếu không? Chắc chắn là thế hệ 8X hay là cuối 7X hay là cái gì đó đều liên quan đến nhạc Hồng Kông. Bởi vì ngay cái thời điểm mà mình bắt đầu mình mới lớn hay là mình còn đi học á, nhạc phim TVB đầy hết. Có nghĩa là mình đi thuê băng và chỉ xem phim, làm gì có phim nào khác ngoài phim Hồng Kông, phim TVB, Tứ Đại Thiên Vương, Tứ Đại Mỹ Nhân. Thì Hiếu cũng vậy, có nghĩa là vì mình quá mê về nghệ thuật và mình cũng chẳng hiểu nó là cái gì, và mình cũng mê âm nhạc nữa. Thế là cái âm nhạc, ngoài việc mình nghe những cái ca khúc trước đây, trước 75, rồi mình nghe những cái ca khúc trong thời gian làn sóng xanh, và không thể thiếu âm nhạc Hồng Kông. Những cái bài hát cantopop đúng không? Thì nó rất là hay, và mình còn phải nghe. Mà thì mình có nhớ không, tất cả những cái phim bộ ví dụ nó 7 tập hay là 12 tập á, thì cái cuộn băng cuối cùng á, lúc nào nó cũng có một cái show. Không biết thì mình có nhớ không? Mình là một đứa trẻ không có tuổi thơ, không được xem. Mà Hiếu nhiều khi là xem 7 tập phim, Hiếu không quan tâm đến nội dung luôn, nhưng mà Hiếu chờ đúng cái cuộn băng cuối cùng mà nhà thuê về, là để chỉ xem xong cái kết thúc bộ phim rồi thì nó có một cái show. Nó gắn với lại trong cái cuộn băng đó á? Một cái show y như một cái talk show vậy đó, một cái show truyền hình của Hồng Kông. Nó tên là K100 hay là cái gì đó, K300 Hiếu không nhớ nữa. Mà cái show đó thì mới nói lên hết cái behind the scene của cái phim. Rồi lúc đó mình mới nghe được cái giọng thật của họ. Mà mình rất là thất vọng vì mình toàn là coi phim bằng lồng tiếng. Mình rất là thân thuộc với những cái giọng người Việt Nam lồng tiếng, nhưng mà đến lúc đó mình mới nghe tiếng Hoa, tiếng Hồng Kông, thì lúc đó mình mới biết là anh Lê Minh anh nói là chuyện đó làm sao. Tiên Huyên rồi Quách Khải Doanh rồi bao nhiêu đấy. Thì cái ký ức của Hiếu nó nằm ở trong những cái cuốn băng đó. Lúc đó thì mới nghe được nhạc Hoa, nhạc Hồng Kông, là họ hát lại nhạc phim trong cái show đó, rồi họ trò chuyện rất là nhiều, và luôn luôn là những cái show đó nó nằm trong đầu của Hiếu đó. Thì còn có một cái câu chuyện mà nó liên quan đến Hồng Kông mà tự nhiên bây giờ Hiếu nghĩ nó là cái việc của Hiếu đang làm bây giờ luôn, mà Hiếu không biết là tại sao nó có một cái mối duyên đến như vậy. Ngoài cái chuyện mà Hiếu làm mấy cái bảng xếp hạng cho riêng mình từ những ca khúc ha, mà lúc đó mình đâu có biết đâu, mà mình cũng không hiểu tại sao là ba mẹ với anh chị cũng để cho mình làm cái chuyện đó. Bởi vì mình không học, đúng ra là họ phải la, nhưng mà họ vẫn để cho mình ở một cái không gian riêng, và mình tập vở của mình toàn viết bài hát thôi. Thì cái đó là một chuyện. Thì chuyện thứ hai là đến lúc mà học cấp 2 thì mới bắt đầu là coi phim TVB và mới bắt đầu là yêu mến diễn viên Hồng Kông. Thì mình mới bắt đầu có được những cái nguồn sách và tập sang từ chị của mình từ học trên thành phố Hồ Chí Minh gửi về, đó là những cái cuốn điện ảnh kịch trường. Và vì mình cũng mê về graphic design, mà lúc đó cũng chưa biết graphic design là cái gì. Ví dụ như có một cái bạn gái trong lớp nói là tao thích một cái bài hát tình đã phai đi, tình nhạc phai đi, một cái khúc nhạc Hoa đi. Hiếu ơi, mày có thể mày viết tặng được không? Bởi vì Hiếu viết chữ rất là đẹp, thì các bạn hay nhờ Hiếu viết. Không viết. Viết thì mình đi viết, Hiếu làm cái gì không? Hiếu cắt từ trong cái tờ báo ra, ví dụ như hình anh Lê Minh đi, anh Trương Ngọc Hữu đi, dán lên tờ giấy. Hiếu cắt cái chữ quảng cáo ra, ví dụ như là Trương Ngọc Hữu cắt chữ T, chữ R vậy đó kia, dán lại. Rồi Photoshop đại đầu. Rồi còn lời bài hát không có, viết tay. Rồi xong thấy cái bố cục xấu quá, lấy viết lông vẽ thêm. Thì nó ra một cái, tất cả những cái thứ mình dán trên giấy á, nó rất là báo tường, nó rất là mình thấy là ok cũng có thể đem tặng được rồi, nhưng mà nó không nó vẫn chưa đã. Thế là mình nghĩ ra cái chuyện á, mình đi photo lại, để hết tất cả material đó lên tờ giấy và đi qua scan qua một cái máy photo á, thì nó ra một cái bản in.
Lúc đó chẳng ai thấy mình ghép hết và thấy giống như một cái bản in. Mà nguyên một cái thời gian cấp 2 thì Hiếu làm cái chuyện đó, Hiếu đi tặng bạn bè. Thì đó là cái mấu chốt mà Hiếu học graphic design. Thì có một cái lần Hiếu nhớ hoài, tối khi học bài xong thì Hiếu tưởng là nhà ngủ hết rồi, thì Hiếu ngồi ở phòng khách Hiếu học bài, thì nhà tắt hết đèn rồi. Thì lúc đó Hiếu nghĩ làm sao, Hiếu cũng nhớ đến những cái chương trình mà cao 100 trong những cái chương trình của Hồng Kông á. Cái Hiếu mới lôi tất cả những cái hình diễn viên mà Hiếu photo á. Hiếu có một sắp dày nè, không bao giờ mà lấy hình màu đó, thích hình đen trắng. Thế là phải quen thân với lại các tiệm photo ở thị xã luôn. Coi như là đi đến tiệm photo nào là đi từ xa mới thấy cái thằng nhóc này, cái thằng ốm nhông ốm nhách này nó đến nó photo hình diễn viên nè. Thì Hiếu photo rất là nhiều những cái bản A4, một sắp. Và Hiếu mới để hết tất cả các hình diễn viên lên trên cái sofa. Làm show. Làm show. Mà không hiểu sao tự nhiên cái mình lại nghĩ ra cái trò đó. Thế là hình là Lê Minh nè, hình Tiên Huyên nè, Trương Ngọc Hữu nè, cái gì đó, Lưu Đức Hòa rồi đẻ ra hết. Mà trong đêm tối thì làm sao làm chương trình được. Thế là đi vô tủ lục cái đèn pin. Mà Hiếu nghĩ là cũng khá là weird đó. Sau khi lục cái đèn pin xong thì Hiếu mới bật cái đèn pin lên. Hiếu rọi từng gương mặt, và rọi tới đâu Hiếu giới thiệu tới đó. Và Hiếu tưởng rằng là ok, nhà ngủ hết rồi. Mà lúc đó thì như Hiếu học lớp 6, lớp 7 gì đó, thì Hiếu nghĩ là rồi giờ thế giới của mình rồi, đừng ai làm phiền hết. Thì Hiếu rọi từng cái gương mặt, Hiếu giới thiệu. Và sau đây là xin mời quý vị cùng thưởng thức giọng hát của anh Lê Minh. Bật đèn pin lên, Lê Minh thì nó rọi ra sáng. Mà mình sung sướng với cái điều đó. Và mình thấy là cái magic cực kỳ với cái luồng đèn pin á. Bây giờ là cái đèn follow chứ gì nữa. Và khi chơi hết gần nửa tiếng đồng hồ với cái trò đó và nhìn lại cửa phòng bên, ba mẹ anh chị đang dở cái rèm coi và xấu hổ và không bao giờ diễn lại cái trò đó nữa, vì cảm thấy là mình đã làm một cái trò là tày trời và tày thầy. Sao rồi vận vào thành nghề đúng không? Mà Hiếu thấy cũng ngộ ghê. Tự nhiên cái mình lại thích những cái trò đó mà mình không biết nó là một cái nghề đạo diễn gì hết, mà mình cứ mơ mộng những điều đó từ lúc mình học cấp 2. Thì lớn lên thì cũng may mắn là mình cũng đậu kiến trúc rồi mình làm. Đó, mình mê nhạc, tức là mình lại cũng mê chụp ảnh nữa, mê về visual nữa. Thế là hai cái thứ đó. Mà khi mình làm đạo diễn sân khấu rồi thì người đạo diễn phải tổng hợp được những cái yếu tố về hình, về nhạc. Nhưng Thùy Minh chính là vì chơi rất là thân với Hiếu nên nhìn thấy các cái nghề khác nhau của Hiếu. Cái này thì mình nghĩ quan trọng này. Làm thế nào để mình biết rằng là đến lúc tôi nhảy một cái nghề mới? Cái tâm thế nào, cái kỹ năng nào, hay là mình cần ai đấy đẩy mình? Tại vì rất là nhiều bạn trẻ sẽ băn khoăn cái điều này. Có thể mình đang làm cái việc nhưng mình đang làm tốt, nhưng mình thấy là biết đâu mình có thể thử, đúng không? Thì vào những cái giai đoạn chuyển giao đó, cái điều gì khiến cho mình quyết định sẽ nhảy? Hiếu đi. Từ Hiếu lúc chưa bao giờ lúc mà Hiếu học kiến trúc và Hiếu sau đó Hiếu làm graphic design, Hiếu chưa bao giờ Hiếu nghĩ là Hiếu sẽ làm đạo diễn sân khấu đó. Vì Hiếu nhìn thấy những cái chương trình ví dụ như là Duyên dáng Việt Nam, Làn sóng xanh của các anh đi trước như anh Huỳnh Phúc Điền, anh Phạm Hoàng Nam, nó quá khủng khiếp. Mình thấy là một người mang tiếng là đạo diễn, nó ở đâu á, nó một người đâu ở trên rớt xuống chứ không phải là một người bình thường. Bởi vì mình thấy là để vận hành một cái show diễn quá nhiều cái công đoạn như vậy thì làm sao mà mình làm được. Mình chỉ là một thằng yêu nhạc và mình biết làm graphic design thôi. Thì cũng khá là may mắn là bọn Hiếu lập được một cái công ty. Sau khi mình làm quá nhiều thứ rồi, mình lập cái công ty về giải trí. Thì khi mình lập một công ty giải trí từ năm 2009 á, công ty Vietvision, thì lúc đó mình mới tiếp xúc rất là nhiều về các show diễn. Mà nhất là một cái show diễn của Hàn Quốc, Super Junior mà về Việt Nam tụi Hiếu đem về. Thì mình cũng chứng kiến được cái sự hình thành lên một cái show nó như thế nào. Hoặc là cái cột mốc đáng nhớ nhất đó là cái show diễn của cô Khánh Ly vào năm 2014, 2015 gì đó. Lần đầu tiên mà tụi Hiếu đem cô Khánh Ly về. Thì lúc đó Hiếu cũng chưa mạnh dạn là sẽ làm gì. Mình chỉ làm đóng vai trò là một người gọi trên băng rôn cho vui, là một người giám đốc sáng tạo. Và sáng tạo chẳng biết sáng tạo cái gì hết, chỉ là người biên tập thôi. Mà được làm việc với cô Khánh Ly, một tượng đài như vậy, mà biên tập bài cho cô, chọn ra 20 bài Trịnh Công Sơn cho cô hát thôi cũng đã quá sung sướng rồi. Và chưa kể đến cái việc là mình còn được làm thiết kế poster cho cô nữa, chụp hình cho cô, đi theo cô tất cả mọi nơi và chụp hết tất cả hình ảnh của cô, là thôi quá đủ rồi. Cái công việc của mình là quá đủ rồi. Thì mình cũng bước vào một cái chương trình với đầy đủ tất cả sự chuẩn bị của một người đàn anh là anh Phạm Hoàng Nam. Thì mình cũng không phải là
chính thức là học nghề, vì mình cũng chưa nghĩ là mình làm. Sau đó, sau những cái show diễn thành công đầu tiên của cô Khánh Ly với ekip anh Phạm Hoàng Nam và sự sản xuất của Vietvision, mà mình chỉ đóng vai trò nhỏ thôi, thì đến một cái lần biểu diễn thứ hai của cô tại Việt Nam, thì đến lúc đó thì dĩ nhiên là cái người mà bỏ tiền ra họ cũng không mời được anh Phạm Hoàng Nam nữa. Và anh Phạm Hoàng Nam lúc đó cũng đi định cư Canada, hay là anh có những cái công việc khác. Thì đến lúc đó tự nhiên cái chú bỏ tiền ra, cái chú sản xuất, cái chú nói là Hiếu ơi, con làm đạo diễn cho chú đi. Thì mình nói là không thể nào, con không thể nào, chú vẫn phải nhờ anh Phạm Hoàng Nam hay ngay cả anh Việt Tú hay những người mà đang anh đi trước, chứ không thể nào là Hiếu được. Thì chú mới nói là ủa sao show vừa rồi chú thấy con cũng biên tập âm nhạc, rồi con cũng làm visual, rồi con cũng làm poster, rồi con cũng ngồi đó, con cũng làm ánh sáng, thì con làm đủ mọi thứ rồi, thì việc làm đạo diễn thì nó như vậy thôi đó con, thì con làm đi. Và mình cũng rất là sợ hãi, mình run rẩy. Nhưng mà nhờ có hai người bạn thân của mình thì nói là mày làm thử đi, có cái gì đâu, lúc nào có tụi tao đứng bên cạnh thì cứ làm thử đi, muốn nghĩ gì làm đó. Mà may mắn là những cái show đầu tiên của mình nó toàn là họ để cho mình tự quyết định hết. Và thế là mình bước chân vào cái vai trò này. Và khi bước chân vào vai trò này mình mới thấy bao nhiêu cái kỹ năng của mình từ trước, từ một thằng graphic design, một thằng mê chụp ảnh, một thằng mê biên tập âm nhạc, một thằng mê về ánh sáng, rọi đèn pin, tất cả mọi thứ nó dồn lại và nó thành nên một cái vai trò. Thế thì mình nghĩ là đúng là sự sợ hãi rất là quan trọng trong sáng tạo. Và rất buồn cười và mâu thuẫn đúng không? Bởi vì sợ hãi thì thường là chúng ta sẽ sợ không dám làm chứ. Nhưng mà đúng là mỗi lần nhảy nếu nó rất là quan trọng thì chúng ta sẽ sợ trước, đúng không? Thế thì sau cái giai đoạn nhảy đó và sợ hãi đó, đến cái thời điểm nào thì Hiếu tự tin đây là tôi, đây là nghề của tôi? Thực sự tự tin nhất á, là khi làm cho Hà Anh Tuấn. Nhưng mà bao lâu cho đến lúc mà hay tại vì đấy là show trước khi Hiếu làm cái show đầu tiên của Tuấn là show kỷ niệm 10 năm á, thì Hiếu đã làm rất là nhiều show chính trị, show của đoàn. Thì thật ra những cái show chính trị về đoàn thì bài hát ngày xưa mình thời sinh viên là mình thuộc hết rồi, mình chỉ cần tả lại những cái bài hát đó thôi cũng đủ rồi. Về hát đồng ca hay là những cái bài hát đó thì rất là đơn giản. Cái show khó nhất là show cô Khánh Ly, nhưng mà Hiếu đã tạo nên được một cái signature, đó là Hiếu đưa vào tất cả những cái thứ mà rất là nhỏ bé và thiên nhiên. Một cái chiếc lá. Thì khi Hiếu đưa một chiếc lá như vậy thì tất cả mọi người đều yêu thích và nhắn tin cho Hiếu. Ngay cả cô nói là cô cũng không ngờ là con có thể màn hình LED đó, nhưng mà con lại tạo ra một cái mask hình chiếc lá như vậy. Và tất cả visual là cái chiếc lá thôi, chiếc lá từ xanh cho đến héo, cho đến cháy, cho đến cái gì, tất cả câu chuyện diễn ra trong chiếc lá đó. Thì mới thấy mình cứ tự tin nghĩ ra những gì mà mình nghĩ là đúng đi, và nghĩ rằng là điều đó là điều tốt đẹp cho người nghệ sĩ và khán giả đi, thì tự nhiên cái mọi người approve tất cả những cái điều đó. Cái thế là những cái show đó xong thì Hiếu vẫn rất là run rẩy, sợ hãi và nghĩ rằng là sẽ không tiếp tục show thứ 2, show thứ 3 được nữa đâu, bởi vì nó khó quá. Nó khó ở chỗ gì nè, mình nghĩ ra là một chuyện giống như Hiếu nói, không có người sản xuất thì mình không làm được. Mình không thuyết phục được ekip âm thanh ánh sáng, không thuyết phục được ekip sân khấu thì không làm được, không thể nào làm được. Mà cái vai trò người đạo diễn rất là quan trọng là cái cá tính của mình, cái tinh thần của mình, làm sao để nói chuyện được với tất cả mọi người như vậy, kết nối được tất cả mọi người đồng lòng làm một cái việc đó, thì đó là điều khó nhất, chứ không phải là cái tài năng. Thì không, cũng phải có tài năng. Hiếu là người rất là khiêm tốn. Thì Hiếu nghĩ là đến cái lúc mà Hiếu làm show cho Tuấn là bởi vì là cũng khá là may mắn là Tuấn và một bạn làm giám đốc sản xuất là Hoàng. Tuấn, Hoàng với Hiếu là ba đứa chơi với nhau từ thời đại học, ba cái công việc khác nhau, mà khi lập công ty chung thì tôi không cần biết sân khấu là cái gì. Sung sướng nhất là điều đó. Hiếu không phải đi present sân khấu cho Tuấn, Hiếu không phải nói trước về idea, ý tưởng gì hết. Tuấn cũng chẳng quan tâm. Tuấn cứ nói là đó, tôi có bao nhiêu khán giả đó, Hoàng bán vé, rồi sản xuất, tiền đầu tư như đó thôi, còn thằng Hiếu muốn làm gì làm. Thì tự nhiên mình có một cái thế giới riêng. Thì giống như mình nhớ hồi nhỏ mình có một cái thế giới riêng và mình muốn làm cái gì cũng được. Và khi mình được tự do và muốn làm cái gì cũng được thì mình tự tin. Thì đến lúc đó là rất là tự tin. Người ta có cái câu là nghề dạy người á. Hiếu có thấy, tất nhiên là ở tư cách là bạn bè thì mình quan sát được những sự khác biệt của Hiếu qua thời gian, nhưng Hiếu có thấy từ lúc mà Hiếu phải thay đổi bản thân cái điều gì khi mà Hiếu đã chọn làm cái nghề này không? Mình nói đến rất là nhiều những cái sự tự do, nói đến cái thỏa sức trong sáng tạo. Thế liệu mình không phải
Mình không phải hy sinh cái gì à? Cái sự hy sinh đó nó không rõ ràng, nhưng mà nó có, bởi vì Hiếu có một tập thể, và sau mỗi năm Hiếu nhận được những cái đóng góp thì Hiếu thấy là mình đã thay đổi. Thay đổi ở đây là có thể là Hiếu đã tự tin hơn nhiều, Hiếu vững vàng hơn để Hiếu lead mọi người trong một cái công việc, một cái sân khấu. Nhưng mà Hiếu lại bị nóng tính hơn. Từ nhỏ là Hiếu nổi tiếng là một cái người rất là nhút nhát, rất là hiền lành, nhút nhát, và nhiều khi cũng không dám nói ra được cái quan điểm của mình. Nhưng khi làm sân khấu á, thì bởi vì nó diễn ra khoảnh khắc thôi, mình chỉ đạo trong 2 tiếng đồng hồ đó này chỉ là khoảnh khắc, mà nếu như mình không dùng cái lời nói của mình để chỉ đạo á, một cách sắc bén á, thì nó rất là khó để mà kết nối mọi người trong một cái show diễn. Thì tự nhiên nó hình thành anh Hiếu một cái sự cầu toàn, cũng như là một cái sự khó tính nào đó mà Hiếu không nhận ra, hoặc là có thể những cái lời nói nó hơi khó nghe đối với ekip. Nhưng mà khi Hiếu nghĩ lại là, nhưng mà khi Hiếu nói như vậy ra, nhiều khi Hiếu nói là đèn đâu, hay là âm thanh như thế nào, sự cố gì, sân khấu xoay chưa, hay cái gì đó, tất cả những cái cue đó về cái lúc mà Hiếu chỉ đạo sân khấu, thì mọi người sau đó là mọi người lại chấp nhận. Mọi người nói rằng là Hiếu thay đổi, nhưng mà mọi người chấp nhận. Bởi vì sao? Mọi người thấy là Hiếu đã bước lên được một cái vai trò, và Hiếu tự tin được cái chuyện đó. Thì có phải hy sinh không? Hy sinh cái sự hiền lành nữa. Nhưng mà chỉ hy sinh sự hiền lành trong lúc làm show thôi, chứ bình thường thì Hiếu cũng rất là nhút nhát. Cũng có thể cái chữ hy sinh cũng không hẳn đúng, nó chỉ là cái sự khác đi thôi. Thì mình tin là ai mà chả khác đi, ai mà chả phải trưởng thành lớn lên hay là thay đổi mình. Thì mình có một cái đặc điểm là trông thế thôi, thì mình không có đi xem nhiều các cái show Hiếu làm. Bởi vì khi mình đi xem á, thì mình không có ngồi, mình hay ngồi trong cái phòng điều khiển của Hiếu. Thì ở trong đấy các bạn ạ, nếu mà các bạn trong một cái show ngoài trời có thể nó khó giấu hơn, đúng không? Như cái show vừa xong là ngoài trời. Nhưng mà ví dụ trong một cái show bên trong nhà, như là nhà hát Hòa Bình chẳng hạn, các bạn rồi rồi cái buồng mà có đạo diễn này, có các bạn ở ngoài, đúng không? Các bạn thấy âm thanh du dương, rồi khung cảnh lãng mạn, rồi ca sĩ hát hay, rồi ở dưới kiểu khán giả rơi lệ. Ở trong cái phòng mà đạo diễn điều khiển này, nó như một cái hộp mà nó có được lắc liên tục như này này. Mình ở đấy mình phát điên đầu và mình stress vì là đèn đâu, đèn số mấy tại sao chưa lên. Đấy, cứ như thế. Đấy là lý do mà mình rất là ít khi mình đi xem các cái show mà Hiếu. Tại vì mình ngồi đấy mình lo, rồi mình thấy là mình đang làm. Thế bây giờ nó đến cái câu hỏi là Hiếu có bao giờ ước là Hiếu được là khán giả đi xem những show Hiếu làm không? Ước là Hiếu có một cái tâm thế là tôi, tại vì khi quay lại không làm gì nhá, mình biết là sau đấy Hiếu xem lại hết fan cam, rồi mà mọi người tag Hiếu trên story, và đấy là cái lúc mà thì mình cảm giác cái đôi khi cái đã của Hiếu nó rơi xuống chậm hơn một chút vào cái lúc mà mọi người có phản ứng rồi. Thế nhưng mà cái khoảnh khắc mà khán giả chia sẻ, mình lại nói đến cái giọt cà phê tinh chất ấy, Hiếu vẫn là một người nước 2, nước 3. Tức là ở cái lúc đấy Hiếu đâu có được thưởng thức đâu, đúng không? Nhưng mà không, Hiếu nghĩ Hiếu nghĩ là nếu mà cho Hiếu làm khán giả show, Hiếu không đi đâu. Tại sao? Sẽ nhìn hết tất cả những cái lỗi những cái lỗi mà mình cầu toàn á, mình sẽ thấy Hiếu rất là ngại xem lại cái show Hiếu làm. Hình ảnh thì có thể mọi người share thì Hiếu thấy cái hình đó nhìn trông cũng được. Lúc đó ánh sáng lên, lúc đó thì thôi tạm chấp nhận. Còn có những cái show mà mọi người cứ phải xem lại, quay fan cam, hay là kể cả mà ekip chuyên nghiệp quay lại, Hiếu sợ xem đó. Bởi vì Hiếu biết là nó sẽ còn rất là nhiều thứ mà không có đúng ý Hiếu. Mà dĩ nhiên là đâu có ai biết đâu, chẳng ai biết ý Hiếu là cái gì hết á. Nhưng mà thôi, mình bỏ hết. Và nếu như mà mình là khán giả, mình coi show mình đó là khủng khiếp lắm. Bởi vì mình thấy nó rất là dở. Nhưng mà anh chính là anh Lê Hồng Lâm trong cái buổi trò chuyện 2 tuần trước với Thùy Minh á, thì anh có nói về cái hội chứng này đấy. Tức là sau khi anh ấy quay hình xong này, anh về anh viết một bài là có một cái hội chứng của người làm nghệ thuật là đôi khi rất là sợ xem lại những cái tác phẩm của mình. Nhưng thì mình cũng nghĩ đây là một cái yếu tố cực kỳ cần thiết. Tại vì nếu mà bạn thỏa mãn với những gì mình đã tạo ra thì cái điều gì chắc mầm là bạn sẽ tạo ra những thứ tốt đẹp hơn, đúng không? Thế bây giờ nói về show nước ngoài đi. Khi mà Hiếu đi xem thì có cái show nào ở nước ngoài mà Hiếu like oh my god. Hiếu xem được vài show ở Bangkok, ở Mỹ cũng có, ở châu Âu cũng có. Thì cái show mà Hiếu cảm thấy là Hiếu thực sự ngã gục với công nghệ biểu diễn của nước ngoài. Dĩ nhiên mình không có so sánh với Việt Nam, bởi vì họ có điều kiện
đó là show của Justin Timberlake. Hiếu không nhớ nó là tên show là cái gì, nhưng mà thật sự là nó nó đơn giản cực kỳ. Nó đơn giản là bởi vì là cái sự xuất hiện của Justin cũng không có cái gì là wow hết, cũng không có gì bay xuống, không cần cậu bay xuống, không có một cái gì trồi lên, không gì hết. Anh Rao rất là bình tĩnh, bình thường, và anh bắt đầu hát cùng với ban nhạc, những cái câu chuyện của anh nó rất là bình thường. Nhưng đến giữa chương trình, sân khấu bắt đầu được đẩy lên, nguyên một cái khối sân khấu, một cái khối cơ khí bắt đầu được nâng lên, và nó trượt nguyên một cái nhà thi đấu. Và Hiếu thấy là đó, một cái key moment như vậy thôi. Dĩ nhiên là nó sẽ mất rất là nhiều công sức để ra cái key moment đó, nhưng mà đấy, một cái show chỉ cần một cái điểm nhớ như vậy thôi. Đúng, cái điều này làm cho mình nhớ đến một cái show khác mình xem. Tên là một cái show của Mama trao giải của Hàn Quốc mà được tổ chức ở Sing. Và cũng là nhắc đến Super Junior nhá, là hôm đó Super Junior biểu diễn. Cái band đó đã rất là đông người rồi đúng không? Và hát một cái bài là Mr. Simple, nếu mà Thùy Minh nhớ không nhầm. Và cái mình cũng thấy đã là họ nhảy nhót trên sân khấu rất là đẹp, rất là hay rồi. Và họ đã có thể hài lòng cái điều đấy rồi. Nhưng chỉ còn có 10 giây cuối ấy, chắc là phải có đúng nghĩa là 500 anh em ăn mặc y như Super Junior và bước ra kín sân khấu. Và mình mới nghĩ là trời ơi, tức là nó dùng mình, bởi vì là đôi khi chúng ta có một cái gì trong tay ấy, chúng ta hay dùng nó nhiều. Mình đang nghĩ mình có 500 người mà lại còn mất công phải thuê vest đúng người rồi nhảy như thế, thì chắc thì mình cho luôn hát 5 bài 10 bài. Tại sao lại là 10 giây cuối cùng? Bởi vì nó như một cái cú knock out là. Nên là trong sáng tạo thì mình thấy là đôi khi cái câu mà thà một chút huy hoàng nó rất là quan trọng. Chính xác. Cái này là Hiếu tranh luận rất nhiều ekip, mà đến bây giờ thì mọi người đã hiểu rồi. Ngay cả là cái phần, nhiều khi có một cái phần sân khấu đầu tư đến cả tỷ mà chỉ cho đúng một 2 phút. Và giám đốc sản xuất thì ôm đầu với Hiếu luôn, và lúc nào cũng nói: ê Hiếu, mày cho tao 2-3 lần đi chứ, vì tôi mua mâm mà đâm cho thủng chứ, từ sao mà mày cho xuất hiện ít thế. Ví dụ như vừa rồi show Veston á, nó có một cái cue về trình diễn sân khấu, đó là vì là cái máy đĩa than có cái loa kèn, thì cái máy đĩa than nó phải xoay được. Thì có một cái cue mà phải lựa lời mà nói với Hà Tuấn. Tuấn là rất là ghét những cái chiêu trò sân khấu, hiểu không? Mà bắt tôi phải làm cái này cái kia là rất là mệt. Tôi chỉ cần đi ra bình thường tôi hát khán giả của tôi, còn ông muốn làm gì cũng làm. Sau lần cưỡi ngựa nhất là đấy, sau lần cưỡi ngựa, đưa con ngựa lên nhau Hòa Bình mà Thùy Minh đi xem á, trời ơi lúc đó là muốn trốn luôn. Thấy con ngựa nó nhúc nhích là mình muốn chui xuống bàn rồi, nhưng mà mình giữ bình tĩnh. Thì cái vừa rồi show Veston á, nó có một cái cue là phải ra được cái concept cho khán giả hiểu tại sao là cái máy hát đĩa than. Thì sau khi Tuấn hát xong một cái bài opening thì Tuấn phải chạm vô cái cần kim của cái máy đĩa than, rồi cái cần kim đó nó xoay vào cái đĩa, đó là cái hình tròn của sân khấu. Rồi bắt đầu cái hình tròn sân khấu nó xoay, Tuấn phải đứng trên đó và xoay Tuấn và nhạc mới lên. Thì nó giống như một cái vận hành của một cái máy đĩa than. Mà bắt Tuấn tập thì rất là khó rồi. Rehearsal là không, để yên cho tôi hát, tôi không có việc gì mà tôi phải đứng lên đây hết, mà toàn là Hiếu tự tập với giám đốc sản xuất không. Xong ngày hôm đó là trước khi show là Hiếu đã nhắn tin Hiếu nói là cố gắng nha, cố gắng kêu Tuấn nó đứng vững để xoay. Thì xoay ra đúng nửa vòng là ra dấu hiệu ngừng lại, chóng mặt rồi, đứng im lại để tao hát. Là tất cả mọi người loạn lên, ngừng lại, không xoay nữa. Thì mới xoay có nửa vòng thôi. Đêm đầu tiên là mới xoay nửa vòng là Tuấn không chịu nữa rồi, và đứng vô giữa hát luôn, và cái dưới đĩa than là coi như là ngưng lại mà không còn diễn tả được cái gì nữa. Mà biết bao nhiêu tiền cho cái kỹ thuật đó, anh em phải tính bao nhiêu cái kết cấu để làm cái chuyện đó. Qua ngày hôm sau giám đốc sản xuất nói: Hiếu bây giờ sao Hiếu, tao tốn tiền nhiều quá mà thằng Tuấn nó bắt xoay có một vòng thôi. Thế là ba thằng phải ngồi nói với nhau: ê Tuấn, xoay nó đẹp lắm Tuấn, quay lên đã lắm, mà qua mày xoay cái nửa vòng chưa được, bây giờ mày ráng mày mang cái đôi giày nào á. Tại vì cái đêm đầu còn mang một cái đôi giày điệu, mang một cái đôi giày mà nó rất là trơn. Mà trước đó tụi Hiếu là còn phải xịt khuẩn này, tức là mọi cái mà theo cái chỉ thị về chống Covid. Thì tự nhiên cái sân khấu nó bị trơn quá mà mình cũng không control được, mà ông lại mang một cái đôi giày trơn nữa. Thế là ông xoay một vòng là ông cảm thấy là thôi không thể nào ông vẫn được rồi. Thế là ông không có chiêu trò sân khấu gì ở đây hết. Thì qua ngày hôm sau thì cũng đã rất là hiểu ekip là đầu tư cái đó rất là nhiều, và mang một đôi giày rất là vững. Mà Hiếu xoay được 2 vòng. Mà xoay khán giả sung sướng lắm, thấy khán giả sung sướng mà thay được 2 vòng. Nói chuyện mò đàm với giám đốc sản xuất: ông thấy chưa, 2 vòng rồi đó. Ông hả dạ chưa, khi mà đầu tư như vậy. Thì Hiếu thấy là đó, chỉ cần những cái khoảnh khắc như vậy thôi
một giây vài giây thôi mà nó đủ ấn tượng với khán giả thì người ta sẽ nhớ hoài. Tưởng lúc đấy phải tua đĩa rồi. Okay. Thì mình nói rất là đúng. Cái điểm nhớ của một cái sản phẩm sáng tạo chỉ cần một ý thôi, một cái thứ gì đó thôi. Hôm nay cười đã. Thực ra thì mình, mọi người cũng nhận thấy khi mà mình nói chuyện với những người mình đã quen ấy, tư thế mình cũng rất là thoải mái, trò chuyện những cái thứ mà thực ra trông thế cũng chưa bao giờ phỏng vấn nhau. Có một lần lâu lắm, có phải là mà Hiếu cũng biết làm sao Hiếu ngồi đây luôn. Bởi vì những năm gần đây ấy, Hiếu cảm thấy là cái việc mình nói với cái việc mình làm á, nhiều khi cũng không cần thiết. Mình chỉ làm thì cái tác phẩm nó nói lên hết rồi. Thật sự nó nói sạch rồi. Mình không phải nói khoa trương hoa mỹ gì đâu. Mình có giải thích nó càng nhiều đi nữa thì người ta cũng cảm nhận nó khác thôi. Nghệ thuật nó là như vậy. Thì mình thấy trên Facebook của Hiếu thì viết thơ cho vui thôi. Hiếu cũng ngại, lâu lâu có hình ảnh đẹp về show thì Hiếu đưa lên, và Hiếu cũng phải nghĩ được bài thơ thì mới post kiểu vậy. Thì có những cái show diễn trước với những truyện ngắn hay Fragile làm xong thì báo chí cũng rất là thích, và họ cũng muốn Hiếu chia sẻ và phỏng vấn rất là nhiều. Gặp gỡ phỏng vấn có, gửi qua mail phỏng vấn có, mà bài rất là dài. Mà sau đó Hiếu đọc lại thì Hiếu năn nỉ họ đừng có đăng. Bởi vì Hiếu thấy là thời đại bây giờ người làm sáng tạo không cần thiết phải nói nữa. Đúng, để tác phẩm nói hộ mình, đúng không? Thế trong năm Minh sẽ phải hỏi một cái câu mà kinh điển của mình. Trước khi hỏi đến cái trend hay là cái gì mà Hiếu sẽ làm trong tương lai, thì mình muốn hỏi là nếu Hiếu ngày mai lên hoang đảo không biết ngày trở về, một, Hiếu mang sách gì lên nếu phải chọn một cuốn sách? Chưa gì đã biết này. Sách gì? Một cuốn sách của Nhật Bản. Chính xác. Phải Ikigai không? Không. Okay. Cuốn nào? Hiếu có một cái cuốn sách mà Hiếu lúc nào Hiếu cũng đem theo trên mình đó. Đó là cuốn sách nói về một bậc thiền sư về thơ haiku. Đó là Matsuo Baso. Thì khi mà Hiếu đọc cái cuốn này ấy, nó không phải là một cái sách tiểu thuyết hay là một cái gì đó, mà nó lại nói về cuộc đời của một ông thiền sư. Và ông trải qua rất là nhiều năm, ông đi sống ở những cái nơi mà thời mà Nhật Bản cổ đó. Thì những cái câu chữ ông tạo ra nó chỉ có cái 3 dòng là thơ haiku, nó rất là ít từ. Nhưng ông đã có một cái quãng đời ông sống quá hay. Và Hiếu chỉ mong rằng là mình được sống trong cái thế giới của ông như vậy thôi là đủ rồi. Và khi đọc sách mà Hiếu đọc xong rồi Hiếu đọc lại và chưa bao giờ đọc hết cái cuốn sách hết. Nhưng cứ mở ra bất cứ một trang nào mình cũng thấy nó là một cái thế giới, nó đẹp đẽ vô cùng. Nhưng cái sự đẹp đẽ đó nó rất là khiêm tốn. Cái haiku Hiếu thích là bởi vì nó rất là khiêm tốn, nó ít chữ. Thì Hiếu nghĩ đó là cuốn sách mà Hiếu luôn luôn cầm mang theo. Và nó nói rất nhiều về Hiếu, đúng không? Nó nói về cái philosophy trong mọi thứ của Hiếu. Bây giờ câu thứ hai này. Lên hoang đảo thì làm show gì? Show thực cảnh hả? Đúng không? Mọi người hay ra đảo làm show thực cảnh đúng không? Mà show thực cảnh phải đông người. Đảo này có người không? Còn không là sẽ làm một cái show contemporary nào đó trần truồng trên hoang đảo. Okay. Nếu có một cái smartphone chụp lại thì sẽ viral rất là tốt. Không, mình nói đến đảo một chút bởi vì là thực cảnh. Rõ ràng có một cái trend mà thì mình cũng tin rằng là một cách nào đó cái show Si Sinh Share thời gian đầu cũng tạo ra một cái xu hướng đó. Tức là chúng ta về với thiên nhiên, chúng ta nói đến những cái thứ sân khấu rất hoành tráng của Hiếu, đúng không? Nhưng đồng thời chúng ta cũng phải thấy rằng là có những kiểu show mà bây giờ cũng là trend, cũng là một cái xu hướng đấy. Đấy là cái việc là người ta chỉ cần một cái dàn nhạc sống đấy. Có thể người ta quay lại để phát lên YouTube như kiểu Si Sinh Share. Có thể người ta có một cái nhóm người nhỏ follow theo cái vibe đó. Thì đấy, theo Hiếu tại sao có cái xu hướng đó? Thực sự cái xu hướng đó nó phải đến từ nghệ sĩ. Nó không đến từ cái idea của một ekip hay là của những người làm sáng tạo mà đứng backstage. Nó phải từ trong cái tâm can của một cái người nghệ sĩ. Thì cái sự thành công của cái Si Sinh Share mà tụi Hiếu đưa vào rất là nhiều không gian ngoài trời, nó đến từ một cái tâm thế và từ một cái quan niệm về không gian hát của Tuấn. Thì nó mới tạo ra được nó, vì người ta chỉ thấy là cái tâm thế, tâm sinh tướng
Tuấn phải là có một cái tâm hồn như thế nào thì nó mới ra được tất cả mọi thứ, và tất cả mọi người ekip chỉ ghi hình lại cái chuyện đó thôi. Thì Hiếu nghĩ là dạo này mọi người giống như là có một cái trend, nhưng mà cái trend đó Hiếu nghĩ là nó sẽ rất là bền vững, bởi vì chúng ta bắt đầu quan tâm nhiều đến thiên nhiên, quan tâm nhiều đến cảnh quan, quan tâm nhiều đến những cái thứ mà nằm ngoài một cái vỏ hộp, một cái sân khấu, một cái studio. Hiếu làm nhiều về thiên nhiên, Hiếu biết là đứng hát giữa thiên nhiên là chắc chắn là kiểu gì hát cũng sẽ hay. Nó hay là ở chỗ là chúng ta có gió, có cây xanh, chúng ta có rất là nhiều cái thứ của thiên nhiên hỗ trợ, thì chúng ta rất là thoải mái. Và Hiếu nghĩ rằng là ngay cả Hiếu như Minh mà ra rừng hát hay gì đó cũng sẽ mình rất là tự tin, tự tin hơn là mình ở trong một cái studio. Thì nó là một cái xu hướng làm cho người nghệ sĩ nó kích thích sự sáng tạo nó nhiều hơn. Và thì cũng giống như các show diễn mà tại sao họ làm thực cảnh, bởi vì chỉ có thiên nhiên mới đem lại cảm xúc cho con người nó mãnh liệt nhất thôi. Thì khi mà Hiếu làm Xin Xe thì không hiểu được cái sự thành công nó khủng khiếp. Và nó sự thành công khủng khiếp đó bởi vì là tụi Hiếu đã chịu mang ra một cái không gian khác. Và nhiều các bạn trẻ có thể là tiếp tục cái việc khai thác thiên nhiên đó thì nó rất là tốt. Mà cái quan trọng nữa là phải đưa được hình ảnh về du lịch. Hiếu thấy cái điều đó nó rất là quan trọng, mà cái trách nhiệm của tụi mình trong cái thế hệ này là Việt Nam mình còn quá nhiều cảnh đẹp. Ít nhiều gì có thể bạn bè quốc tế không nghe được nhạc Việt Nam, không hiểu được cái gì hết, nhưng mà xem một cái clip thì sẽ muốn đến đây. Thì cái điều đó là Hiếu thấy là mình phải làm bây giờ. Và nó sẽ rất bền vững theo cách đấy. Không còn là một cái trend mà cái xu hướng của năm. Thì mình thì có một cái suy đoán khác là có thể là cái thời điểm Covid mọi người cũng không có show, và cái sự rảnh rang đó ấy, nó tạo ra một cái cảm hứng là thế thì tôi hãy tự hát đi. Khi mà tôi không chịu những cái áp lực là tôi phải kiếm tiền, hay tôi đằng nào tôi cũng không thể chạy show, thì tôi tạo ra một cái không gian để tôi có thể được hát. Cái sự nhớ hát thì mình nghĩ cũng giống như là một cái khoảng lặng. Đúng rồi. Chúng ta nói nhiều về người nghệ sĩ, họ phải hy sinh một cái khoảng thời gian để họ sáng tạo. Nhưng mà những cái năm mà phát triển mình rất là nhiều về công nghệ, người nghệ sĩ không có cái thời gian đó. Họ ra bài hit này thì họ phải nghĩ ngay bài hit khác, họ ra album này họ phải nghĩ ngay album khác, hay cả show diễn. Thì cái khoảng lặng ở đâu để sáng tạo? Thì cái sự sáng tạo đó nó sẽ nhiều khi nó rập khuôn, hoặc là nó cũng sẽ đi theo một cái vết mòn nào đó. Vậy thì cái thời gian Covid nó rất là tàn ác, đúng không? Nhưng mà người nghệ sĩ phải biết ơn cái khoảng thời gian đó, vì chính khoảng thời gian đó làm cho chúng ta nhìn về cái bản thân chúng ta nhiều nhất. Nói chung nói thì rất hay. Bây giờ hỏi này, khoảng lặng của Hiếu thì bây giờ vừa làm xong show một tuần, Hiếu có khoảng lặng không, hay là Hiếu chuẩn bị các show tiếp theo rồi? Hiếu có khoảng lặng chứ, bởi vì đến lúc mà mình phải thấy rằng là cái khoảng lặng đó mình không có share được với ai. Nhiều khi nó chỉ là một cái cuốn sách, nhiều khi chỉ là một cái buổi sáng sớm mình thức dậy mà bạn bè mình chưa thức dậy. Bạn bè mình 8-9 giờ mới dậy chẳng hạn để đi đến cơ quan làm việc, mình đã thức dậy từ 4-5 giờ sáng để mình hưởng được cái không khí đó. Thì Hiếu nghĩ là người làm sáng tạo phải có những khoảng lặng như vậy, chứ không phải là chúng ta off máy điện thoại, hay là chúng ta cần phải đi lên rừng lên núi gì đó một khoảng thời gian. Ok. Thế còn dự tính các show sắp tới chắc chắn có rồi. Bây giờ bắt đầu chạy event để kiếm tiền. Ok. Không nói vậy chứ những cái show quan trọng của Vietvision thì vẫn là có những cái show của Tuấn, và cũng như cái show mà Hiếu làm việc với lại các đối tác của đài truyền hình hay như nào, những show rất là quan trọng và đã lên kế hoạch rất là dài trong một năm. Thì mình có những cái cột mốc để mình bắt đầu mình triển khai. Còn hiện tại thì có cái gì Hiếu mơ ước mà Hiếu chưa từng làm không? Có. Hay là cái gì? Rượu Việt Nam. Thì Rượu Việt Nam không phải là mình đã làm được rồi, mình đã hình thành được rồi, nhưng mà một điều mà Hiếu cùng với ekip rất là ấp ủ đó là một đêm nhạc trong rừng, một cái trại sáng tạo, một cái không gian để kết nối những người trẻ có sự đam mê và sáng tạo, cùng hát hò, cùng vẽ vời, cùng làm phim, cùng làm tất cả mọi thứ mà xung quanh đến những cái việc là chúng ta bảo vệ thiên nhiên và chúng ta đi trồng rừng. Thì cái điều đó là những năm nay mà khi mà gây dựng cái dự án Rừng Việt Nam thì Hiếu rất là muốn làm mà chưa có thời gian làm. Và nhiều khi cái khoảng lặng này chính là cái lúc mà mình sẽ ngồi lại với nhau để mình xem coi mình sẽ làm cái không gian đó. Ok, và thì mình cũng rất là muốn được đồng hành cùng. Và cái câu chuyện về rừng á, thì chúng tôi cũng đã nói trên một cái podcast khác của Vietcetera là Bít Tất rồi. Cũng là Thùy Minh và Hiếu ngồi nói. Nếu các bạn chưa nghe thì có thể tranh thủ quay lại để nghe.
mình cũng trò chuyện. Thực ra Minh và Hiếu thì quen biết quá lâu rồi, cho nên mình nói chuyện bao lâu cũng được. Hôm nay bây giờ nói dài phết nha, cũng nói được gần 1 tiếng. Cảm ơn tất cả các bạn khán giả đã nghe cái cuộc trò chuyện này, đúng không? Mình có ê quá không? Không đến nỗi nha, cũng không đến nỗi. Câu chuyện soi đèn pin của Hiếu kiểu light up mọi thứ, làm cho mọi thứ sáng rõ. Nhưng thì mình tin là nó không phải là cái cuộc trò chuyện với một người đạo diễn sân khấu vừa làm xong một cái show rất là thành công. Thì mình nghĩ là nó cũng showcase rất nhiều cho những cái bài học về sáng tạo. Thì mình và Hiếu cũng là người cũng đã làm trong nghề rất là lâu. Mình cũng đọc các cái comment, mọi người cũng nói là maybe ở cuối chương trình các anh chị thử gợi ý những cái tác phẩm phim hay là sách hay là một cái chương trình gì đấy để các bạn ấy xem và nghe. Thực ra cái câu chuyện về sách á, câu hỏi về sách á, thì mình cũng luôn coi nó là một cái hint để mọi người nếu muốn là mọi người tìm đọc. Hay bản thân thì mình khi mà hỏi một cái khách mời của mình về cái cuốn sách á, mà mình chưa biết á, là thì mình hay về và mua luôn để đọc. Đó, thì cái đấy là cách các bạn có thể làm thử. Nếu Hiếu được gợi ý một hoặc vài bộ phim, để chúng ta hôm nay không nhắc nhiều đến phim mấy mà nhiều về nhạc và hình ảnh á, thì Hiếu sẽ gợi ý cho các bạn khán giả của Have a Sip phim gì cần xem. Thời gian gần đây thì Hiếu xem phim á, Hiếu luôn luôn bị bạn bè rất là complain là về cái gu con xem phim của mày lạ quá. Không phải là lạ, bởi vì là đến cái lúc mà mình muốn xem lại những cái tác phẩm kinh điển. Bởi vì sao? Bởi vì mình biết rằng là một cái tác phẩm kinh điển nhiều khi nó hơn 2 tiếng đồng hồ, có khi 3 tiếng đồng hồ. Nó phải có lý do của nó. Tại sao nó là kinh điển mà mình lại không có kiên nhẫn để mình thưởng thức nó. Thì thời gian gần đây tự nhiên Hiếu có một cái cảm giác rất là nhiều về thiên nhiên á. Chắc là đi trồng rừng hay gì đó, tự nhiên cái mình cứ muốn là tìm những cái thứ liên quan đến cây cối. Thì mình đã tìm ra được một cái nguồn phim của một cái đạo diễn người Nga tên là Andrei Tarkovsky. Thì ông đã để lại những cái bộ phim khủng khiếp, những bộ phim nhiều đề tài khác nhau, và một bộ phim 3 tiếng đồng hồ, chậm, thật chậm, nó đi qua từng chi tiết, diễn tả một cái tâm lý của một nhân vật trong đó, một người rất là một nhà khoa học, có rất là nhiều những cái trăn trở về việc vũ trụ hay là phi hành gia, nhưng mà ông lại tả một cái rêu, một cái cây, một con suối, rồi máy bắt đầu nó lia lên cái gương mặt của cái nhân vật đó, mà nhân vật đó cầm quyển sách. Những cái thứ đó thì Hiếu nghĩ rằng là mình phải thưởng thức thôi. Nếu như các bạn search tên của người vị đạo diễn này thì các bạn sẽ thấy rất là nhiều bộ phim mà rất là khó tìm, nhưng mà cố gắng tìm những cái shortcut của ông hay là những cái hình still trong phim á, nó rất là nổi tiếng. Một cái bộ phim có thể các bạn coi các bạn không hiểu gì hết. Nó nói rất là nhiều những cái về tôn giáo, về chính trị, về khoa học, những cái tác phẩm kinh điển về văn học của Nga, mình nhiều khi mình cũng không tìm hiểu hết được. Nhưng mà về cái hình ảnh thì thôi, nó sẽ là những cái thứ bền vững và những cái thứ mà nó bất hủ. Thì mình thử xem nha. Ok, thì mình cũng chưa được biết, và đúng là cũng đây là một cái hành trình mà tụi mình yêu thích. Đấy là mình luôn thấy thú vị khi có nhiều thứ mình không biết. Và mình cảm thấy lúc nào cũng như một đứa trẻ, mình luôn luôn tò mò và mình muốn tìm hiểu thêm. Hy vọng đây cũng là cái tinh thần của mọi người xem Have a Sip. Mình cũng sẽ chắc là mượn của Hiếu luôn cho nhanh chứ. Mà thì mình nói về cái sự những đứa trẻ đó rất là đúng cái mà Hiếu đang suy nghĩ. Bởi vì mình có làm bao nhiêu cái tác phẩm, bao nhiêu cái việc đi nữa, thì mình đã từng hỏi Hiếu là bỏ được cái gì đúng không? Thì Hiếu nghĩ là mình tưởng là mình bỏ được sự sợ hãi, nhưng mà chính sự sợ hãi nó làm cho mình sáng tạo được. Đúng đấy. Và sự sợ hãi đó là mình phải có một cái sự ngây thơ, một cái sự gì đó nó rất là trẻ con. Và chính những cái suy nghĩ trẻ con và chính những cái lúc mà mình là mình nhất, mình trở về với lại một cái cơ bản của mình nhất á, tự nhiên cái mình nghĩ được nhiều thứ hay lắm. Rồi, cảm ơn Hiếu. Cà phê cũng uống gần hết rồi. Cảm ơn Hiếu đã đến với Vietcetera. Và hy vọng đây không phải là lần trò chuyện cuối cùng. Cảm ơn tất cả các khán giả của Have a Sip. Cảm ơn Thị Minh. Cảm ơn quý vị khán giả đã lắng nghe những cái chuyện liên thuyên của Hiếu. Trong các tập này, hãy cùng lắng nghe những trải nghiệm thú vị về Hồng Kông, từ nền văn hóa pha trộn mới, cũ, nền ẩm thực đa dạng, hay nhiếp ảnh, điện ảnh và nghệ thuật nói chung. Hãy subscribe tất cả các kênh của Vietcetera vì còn nhiều thứ khác đang chờ bạn.